Bản tin COVID-19 ngày 22 tháng 8, 7.580 ca khỏi bệnh, 5 tỉnh có số ca mắc cao. Bộ Y tế cho biết trong ngày 22 tháng 8 cả nước ghi nhận 11.214 ca COVID-19, 7.580 bệnh nhân ra viện. 5 tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, Tiền Giang có số ca mắc cao. Tính từ 18 giờ ngày 21 tháng 8 đến 18 giờ ngày 22 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.214 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 11.208 ca ghi nhận trong nước, với 6.387 ca cộng đồng. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh là 4.193 ca, Bình Dương 3.795, Đồng Nai 849, Tiền Giang 709, Long An 365, Đà Nẵng 183, Khánh Hòa 160, Đồng Tháp 142, Bà Rịa Vũng Tàu 107, Cần Thơ 97, Tây Ninh 83, An Giang 69, Nghệ An 68, Vĩnh Long 49, Bình Thuận 47, Đắk Nông 39, Trà Vinh 39, Phú Yên 38, Bình Định 20, Hà Tĩnh 20, Quảng Nam 16, Kiên Giang 15, Sơn La 15, Đắk Lắk 12, Bắc Ninh 11, Hà Nội 11, Gia Lai 10, Cà Mau 10, Hậu Giang 7, Lào Cai 6, Bắc Giang 6, Ninh Thuận 5, Lạng Sơn 5, Quảng Ngãi 3, Quảng Trị 3, Thái Bình 1. Ngày 22 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sóc Trăng đăng ký bổ sung 138 ca được lấy mẫu từ các ngày trước trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 91 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 109 ca, Bình Dương giảm 710 ca, Đồng Nai tăng 298 ca, Tiền Giang tăng 120 ca, Long An giảm 28 ca. Đến nay, 5 tỉnh, thành ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao nhất gồm thành phố Hồ Chí Minh 175.994, Bình Dương 70.242, Long An 17.805, Đồng Nai 17.688, Tiền Giang 7.284. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 348.059 ca nhiễm, đứng thứ 68 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 169 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 3.540 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 343.972 ca COVID-19, trong đó có 144.893 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái, Hà Giang, 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Kon Tum, Thái Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 147.667 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 687 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 24 ca. Ngày 21 đến ngày 22 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 737 ca tử vong. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 599, Bình Dương 62, Đồng Nai 25, Tiền Giang 22, Đồng Tháp 11, Cần Thơ 4, Long An 4, Hà Nội 2, Bến Tre 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Hà Tĩnh 1, Kiên Giang 1, Sóc Trăng 1, Thừa Thiên Huế 1, Vĩnh Long 1. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca mắc và tương đương với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới. Trong ngày 21 tháng 8, cả nước tiêm được 370.836 liều vaccine phòng COVID-19. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 17.065.896 liều, trong đó tiêm một mũi là 15.274.648 liều, tiêm mũi 2 là 1.791.248 liều.